Xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với Văn Hóng Eating Show. Và hôm nay chúng ta quay trở lại với show ăn uống và trải nghiệm. Hôm nay thì mình có xem nào có một số các cái mã sản phẩm mới. Và hôm nay chúng ta sẽ ăn thử một món đi. Hôm nay mình sẽ ăn thử cái bánh đa cua hoàng gia này xem như nào nhá. Rồi, mình đang cầm trên tay cái sản phẩm bánh đa cua hoàng gia của Vifong nhá. Rồi. Và cái sản phẩm này thì có cam kết là bánh đa cua Vifong là hàng đầu thế giới. Và nó có gói là gói riêu cua thật 61g. Trong khi cái sản phẩm này thì nó có trọng lượng là 120g. Nhưng mà cua này đến một nửa cái trọng lượng của cái gói bánh đa này. Into brown rice with nut with the cap. Đó. Hoàng gia như kiểu hàng gia trong cung đình đúng không? Và một cái nữa là Vifong cam kết không sử dụng phẩm màu. Đó. Và sử dụng công nghệ túi retort tiệt trùng. Đó. Ngoài ra cũng thấy nhiều cam kết, cũng lại cam kết nữa là không sử dụng phẩm màu. Rồi, hạn sử dụng cái sản phẩm này là 4 tháng 8 đến mùng 4 tháng 5, như vậy là khoảng nửa năm. Cách sử dụng này, cái này cho bánh đa gia vị gói hành vào tô, sau đó chúng ta đổ nước. Rồi, cái bánh đa này sẽ bánh đa nước nha các bạn. Rồi, không phải bánh đa trộn cái gì đâu. Cái thành phần của nó đây, thành phần gồm có, ở đây mình sẽ thấy là có 4 gói dạ, 4 thành phần: vắt bánh đa, gói riêu cua, gói gia vị và gói hành phi. Đó. Cái vắt bánh đa thì cũng có cái chất làm thành bánh đa cũng có gạo các thứ này. Gói riêu cua thì cũng có cà chua và nước cua. Đó. Gói gia vị thì có muối ăn các thứ, gói hành phi thì có hành phi. Rồi. Cái sản phẩm này thì các bạn có thể mua hiện nay ở các cái chuỗi siêu thị trên tất cả hệ thống siêu thị của Việt Nam như là Mega Market, của Big C, của Vinmart, của PVmax nhá. Có bán này rất là nhiều. Giá của nó đây, cái giá của gói này mình mua của Big C Thăng Long này. Bánh đa cua hoàng gia giá là khoảng 14.200 đồng nhá. Như vậy 14.200 đồng một cái gói bánh đa cua hoàng gia này, nó cũng bằng một nửa so với gói bánh đa thật đấy. Mình ăn ở ngoài thì bánh đa chắc chỉ tầm 30.000. Như vậy cái này là gần nửa giá. Xem huyết nó có ngon không. Bây giờ cắt ra xem bên trong nó có cái gì nào. Xem hoàng gia cung đình này xem có cái gì. Chắc chắn nó sẽ có 3 gói gia vị. Ồ, mở ra thấy ngào ngạt rồi các bạn. Wow. Ồ, bánh đa đỏ đúng không? Bánh đa đỏ, bánh đa kiểu bánh đa Hải Phòng đấy. Gia vị này, wow. Wow. Mình thấy gói gia vị của nó to vật vã luôn. Gói này thì đúng là bằng một nửa gói bánh đa luôn. Cả cái tổng này là 120g thì gói này 61g, nửa rồi. Đây chính là gói cua nhá, chắc là ngon đấy. Nó đắt thế này cơ mà, gần 15.000. Và chúng ta sẽ có một gói là hành khô này, hành phi. Một gói là gia vị của Vifong. Rất tiếc là gói cua này thì mình không thấy có logo của Vifong, nó chỉ có cái mã của DB là cái dập đết thôi. Bây giờ chúng ta sẽ đun nước ăn thử nhá. Và tranh thủ thời gian cho nó sôi thì mình sẽ thả trước các gói gia vị của nó vào. Đầu tiên là gói súp này, màu xanh này, để gói gia vị thôi, nó không có cái gì đâu. Gói gia vị này thì nó có cả hành khô này, hành khô. Gói này chỉ là gói hành phi này. Gói hành phi. Tiếp theo là cái gói ngon nhất là gói cua này. Wow. Cua mà trông như ship vậy. Riêu cua đấy không? Đó. Nhìn trông cũng hoành tráng phết đấy. Có xanh đỏ các kiểu, nhìn cũng giống, cũng ngon đấy các bạn. Wow. Nước bắt đầu sôi rồi này. Đó. Ngon đấy.
Rồi mình sẽ cho nhỏ lửa thôi, không nó bị nát mất cái thịt cua. Rồi bây giờ sôi rồi, chúng ta sẽ cho bánh đa vào, bánh đa đỏ nhé. Wow, nóng thế. Cái thời gian nấu cái này bao nhiêu phút thôi? Cái này chúng ta sẽ nấu trong vòng 3 phút nhá. Chỉ 3 phút thôi. Nó lâu quá thì cái thịt cua nó tan mất. Cái thịt cua khô nhé. Rồi, chắc là mình sẽ bắc ra thôi nhé. Bánh đa bắt đầu nó cũng nở rồi. Mình đang nấu khoảng 3 phút. Ngon lắm. Rồi, đây chính là cái bát bánh đa cua hoàng gia đây của Vifong. Đây chính là mình cầm trên tay luôn. Và thành quả sau 3 phút nấu thì nó sẽ có một cái bát như này. Màu sắc anh em có thể thấy rằng nó rất là vàng luôn. Xong màu sắc của nó rất là đẹp, rất giống một cái bát bún riêu cua ở ngoài. Và cái sản phẩm này thì giá của nó mình thấy rằng nó cũng tục dọc, không phải là rẻ tiền đâu anh em. 15.000 một bát này ăn đúng là tiền nào của đấy. Nhìn nó màu sắc nó rất là đẹp, rất là tươi. Bánh đa này đó. Cũng có cua này, cũng có cà chua. Chỉ khác hàng là chúng ta không có rau sống, là không có ốc như là đậu các thứ thôi. Một bát bún riêu bình thường ngoài thì chắc phải rơi tầm khoảng 20.000, còn 30.000 chúng ta sẽ có đậu, thịt bò các kiểu đó, ốc chuối đậu. Rồi mình sẽ thử cái bánh đa của Hoàng gia này xem nó như thế nào nhá. Thử cái nước dùng này. Thử nước dùng. Ui, ngon lắm. Y chang mùi bánh đa cua quá kìa. Wow, ngon. Mình thử cái bánh đa nhé. Chúng ta sẽ thử bánh đa trước này. Bánh đa khi mà chúng ta nấu là bánh đa đỏ. Đây, sợi nó to như này, nó sẽ to hơn sợi phở nhé, to đến gấp đôi sợi phở bình thường. Mình sẽ thử ít cái bánh đa này thì ăn mình thấy nó không được đậm đà lắm, ăn hơi nhạt nhạt. Bánh đa ăn hơi nhạt nhạt, được cái nước nó dễ ăn, nước ngon, thơm mùi cua. Bánh đa được. Rồi, mình sẽ thử cái nước cua này. Đấy. Nước của riêu cua này, đó. Ngon lắm. Cua này. Ui, vừa nóng vừa thổi luôn. Đó, cà chua. Ăn cà chua thôi. Đây. Cái nước của nó công nhận ngon. Nó ăn ở nhà ấy, mình phải mua rau sống ở ngoài, cho nên là cái thứ muối rau sống là không khác gì ở ngoài hàng nữa, ngon lắm. Đâu mình tưởng hơi bánh đa, nhưng mà khi mà lúc nấu nó nở ra khá là nhiều, đầy bát luôn. Ngon. Bánh đa này, cái này có tí thịt bò hay là giò nữa thì ngon.
tối mà thèm cua thì nói này thì một vết. Những cái nước dùng đúng không? Ăn sướng. Bên Nga mình thấy thì không thơm lắm. Wow. Ở dưới này chúng ta còn có hành phi nữa đấy. Đây, hành phi này. Hành phi rất nhiều thứ luôn. Hành khô. Được. Mình thấy không, thực ra cũng có ít thịt bò ở dưới đấy, thịt bò nhưng thịt bò khô. Đây có rất nhiều hành luôn. Ổn rồi. Dùng nó con đi béo. Cái này như là thịt bò hay sao, cà chua này, cà chua.
ngày hôm nay chúng ta vừa trải nghiệm thử cái sản phẩm bánh đa cua Hoàng gia của Vi Phong với có riêu cua thật 61g. Theo đánh giá của mình về cái sản phẩm này thì đây là một cái mã bún bánh đa cua ăn rất là ngon, thơm mùi cua. Cái vị của nó, cái nước dùng nó hết sức là ngon. Bánh đa thì theo cảm nhận của mình thì nó cũng không có quá gì đặc sắc ở cái vị bánh đa, nhưng mà cái nước dùng nó thực sự rất là ấn tượng. Rồi, cảm ơn tất cả các bạn đã theo dõi video clip, và nếu thấy video hay và ý nghĩa, các bạn nhớ like, subscribe kênh và chờ đón các video tiếp theo. Chúng ta sẽ có những cái trải nghiệm các sản phẩm khác nhé. Ok, xin chào các bạn.